Hello anh em nhé, hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em thay chân sạc của con 12 Pro Max. Thì con này thì từ 12 đổ lên thì anh em phải lật màn ngược sang bên tay trái này anh em nhé. Ok, con này thì mình đã tháo nẹp, tháo ấy rồi. Do là lúc nãy thì mình cũng không tiện quay, nhưng mà giờ thì lại nghĩ là thôi quay lại cho anh em. Ví dụ anh em mới học nghề hoặc là anh em có thể xem, anh em tham khảo. Cặp con này, ôi giời ơi, mình cất nó đi, nhá. Mình có điện thoại anh em ạ, mình tắt đi. Ok, đây là cái, vì cơ bản thì mình nhìn qua thì thấy trước khách cũng có đem đi thay chân sạc rồi, không biết là do thay phải chân sạc đều hay là thế nào thì mình cũng không biết, nhưng mà mình tháo ra mình cứ xếp theo thứ tự anh em nhé. Mình cứ xếp theo thứ tự, còn chắc ăn thì mình cứ chụp ảnh lại nếu mà anh em mới vào nghề ấy. Anh em chụp ảnh này, xong rồi có gì cái thứ tự ở chỗ nào thì đỡ quên, bởi vì nó cũng là dòng mới mà. Thì anh em mới làm mà anh em ấy có thể, anh em có thể chụp lại về anh em nghiên cứu. Về căn bản thì nó cũng không có cái gì, không có gì ấy, chẳng qua là mình làm mới thì mình lại không quen tay thì làm nó hơi lâu một tí thôi. Rung, loa, đấy. Rồi đấy, chân sạc vào đây nha. Rung của nó to phết đấy anh em ạ. Ok, đây cái cáp nó nối lên lên trên sườn này anh em nhé. Anh em cẩn thận không nên đụng vào cái cảm biến này anh em nhé, cẩn thận vẫn hơn. Nó còn một cái ốc ở đây này anh em, đây nó nẹp vào đây. Đấy, nó ra rồi. Để mà cẩn thận thì anh em cứ đổ nước tách vào anh em, đổ nước tách vào nhé. Chỗ này còn mấy cái ốc không vặn nút. Đây còn một cái đây này anh em. Chờ tí, mình có điện thoại, mình nghe điện thoại tí anh em nhé.
Anh em tháo cái ổ khay sim này ra anh em nhé. Tìm cái tô vít này không biết nó bỏ ở đâu. Đấy, ốc to này là nó ở trên cái khay sim này nhé, anh em lưu ý cái chỗ này đấy. Nó giống thay giống con 11 thường ấy anh em. Nó thiết kế kiểu giống như thế. Để sim ở đây. Đấy. Nó làm hẳn một cái đường socket nối vào đây luôn. Kinh khủng không anh em. Đây là cái khay sim của nó. Nó có hai cái ốc vít vào trong cái đinh này ở đây này, anh em nhớ vặn ra nhé. Cái này trước khách thay ở đâu cũng có. Đứt luôn, kịp qua không? Ôi ôi. Cho một tí keo vào cho nó. Nghế lên. Cho nước tách và nghế nhẹ lên. Ok. Qua rồi anh em nhé. Vào thì dễ mà ra nó cong nó hơi khó. Đây thay cái này anh em ạ. Đâu rồi. Giờ tìm chân sạc mới để thay vào nào. Ok, sau khi kiếm được cái chân sạc mới để thay thế cho cái cú đây. Cái cú này bị hỏng thì mình sẽ thay thế vào cái mới này anh em nhé. Thay thế vào thôi, lắp ráp vào thôi. Giống kiểu như mình là công nhân đấy, lắp ráp điện tử đấy anh em ạ. Nghế có pin này lên một tí, cho cái này nó chui vào. Đầu xuôi đôi lọt, ok, đã chui vào rồi. Cái bên trên là pin anh em nhé. Anh em nào cho nó cố định vào. Thì mình xem cả này. Tô vít bốn cạnh mình bỏ đây, tô vít bốn cạnh đây. Giờ mình sẽ vắt cái ốc nẹp ở viền trước anh em ạ. Đây.
Anh em nhớ vắt hai cái con ốc dài dài này này. Ốc này quan trọng nhé. Nó là cái để nó sự cố định cho cái chân sạc. Ok. Vặn chặt. Đấy, anh em mới quên hai cái ốc này này, phải vặn vào cho nó chắc ăn. Hộp mày chi bà? Ổ bên xoay mày nè. Cố. Ồ. Ấn socket vào. Anh em còn nhớ cái lúc nãy mình nhắc là cái ốc ở chỗ này là ốc to này không anh em? Ốc từ cái sim này. Bây giờ còn cái khung này nữa anh em. Đây là cái khung của iPhone đấy.
Chắc chắn phải có cái gì ở đây thì nó mới cộm cộm lên như này. Rồi mất rồi. Em mà bán cái dây iPhone ấy, cái dây sạc điện iPhone ấy. Vừa bán cho khách cái dây sạc điện thoại 50.000, khách chưa đắt chịu đấy. Đề nghị khách thay di chuyển về phía núi, thay đổi vị trí, quay về phía núi. Dây sạc 50.000 chưa đắt thì chịu rồi, không hiểu kiểu gì. Giờ phải lắp màn vào để thử xem nào.
test thử xem mà ok chưa. Ok ra chưa. Cái màn này có mình bỏ đâu rồi nhỉ. Đấy. Màn của 12 nó mỏng dính nhỉ. Lắp màn và cắm sạc xem là nó lên nguồn chưa. Ok đá ăn điện này anh em ạ. Nhưng mà hết kiệt pin. Báo như này là được này anh em này. Và dòng điện nó lên nó ăn này, này. Anh em nên mua lại cái cốc này này. Nguồn ra là 5V này. Còn nguồn vào điện thoại là 2.36 này. Cái này là thành công của anh em nhé. Đấy thì mình lắp nẹp và đưa cho khách thôi. Đấy thì anh em xem clip mà thấy hữu ích ấy, thì cho mình xin một like, một comment để mình có động lực mình chia sẻ nhiều clip nó hay hữu ích hơn cái clip này anh em nhá. Bye bye anh em. Hẹn anh em cứ sau hay hữu ích hơn. Bye bye anh em.